Lam Nào xin chào tất cả các bạn. Còn 5 tiếng nữa thôi là chúng ta sẽ đón một giao thừa 2024. Vậy năm nào xin chúc tất cả các bạn sang năm mới có một cái sức khỏe thật là dồi dào và luôn luôn gặp những điều may mắn, gia đình hạnh phúc yên vui, mọi sự được như ý. Và hôm nay Lam Nào cũng làm một video chia sẻ với các bạn với những cái gì mà Lam Nào đã biết ở 6 thị trấn của 6 huyện của nước bạn Lào, những công việc làm ăn và kiếm tiền ở 6 thị trấn này. Và các bạn hãy xem video để so sánh xem những thị trấn nào có những cái điểm mạnh và những điểm yếu ở chỗ nào, thì xin các bạn hãy để lại những bình luận. Năm nào xin chân thành cảm ơn. Và bây giờ là mời các bạn cùng xem video. Đầu tiên chúng ta đến thị trấn đầu tiên, đó là thị trấn Mường Khăm của tỉnh Xiêng Khoáng. Địa hình đất đai của huyện này là tương đối là bằng phẳng và người dân sống ở khu thị trấn này cũng rất là đông đúc. Cái khí hậu ở khu vực này là rất là hay. Về những cái mùa hè là cũng rất là mát. Người dân ở đây phát triển thì chủ yếu là về lĩnh vực nông nghiệp và trồng trọt và chăn nuôi. Người dân ở đây là họ trồng các loại hoa màu như ngô, lúa với lại cây sắn. Về lúa thì ở khu vực này thì họ trồng cái diện tích lúa nước là nhiều lắm. Cái địa hình nó bằng phẳng nên là nó rất là phù hợp với lại phát triển về cây lúa nước. Còn về buôn bán ở thị trấn này cũng rất là nhiều các bạn ở bên Nghệ An sang thuê nhà và kinh doanh ở đây. Cũng nhiều người cũng rất là thành công về trong cái lĩnh vực kinh doanh kiếm tiền ở thị trấn này. Họ kinh doanh ở đây cũng rất là đa ngành nghề, về máy nông nghiệp này, rồi đồ xe máy mới và xe máy cũ. Và những cái mặt hàng bán ở trong chợ thì cũng tương đối là giống những cái mặt hàng bán ở bên các chợ ở bên Nghệ An. Đây là chợ trung tâm thị trấn Mường Khăm. Cái lượng hàng tiêu thụ ở thị trấn này là rất là lớn. Cái chợ này buổi sáng và buổi chiều là đông khách lắm. Mà khách hàng ở đây là họ cũng rất là dễ tính, họ mua bán họ không mặc cả đâu. Cho nên là kinh doanh và phát triển các ngành nghề ở thị trấn này là rất là tốt. Đất đai thì màu mỡ. Ở Mường Khăm này có những cái khu vực đất đỏ này. Khu vực này theo tôi nghĩ là trồng cà phê là rất là tốt này. Cái khí hậu được và cái chất đất là tôi đã xem rồi, sẽ phù hợp với lại cái cây cà phê. Và bây giờ tiếp theo là chúng ta sang thị trấn thứ hai là thị trấn Mường Mẩy. Thị trấn này là thuộc của tỉnh Phong Sa Lì. Thị trấn này thì giáp với lại cửa khẩu Tây Trang, Điện Biên. Thị trấn này là nằm cạnh ngay con sông Lậm U. Về mùa hè thì khí hậu ở cái khu vực này thì rất là nóng. Địa hình của thị trấn này thì không được bằng phẳng như ở Mường Khăm. Tuy rằng là chỉ có những cái đồi đất thôi chứ không có núi đá, nhưng mà nó cũng rất là dốc. Các nguồn thu nhập của người dân ở đấy là bằng chăn nuôi trâu bò này, và nhìn vào những cái vườn rừng ngày xưa họ trồng những cái cây nấy gỗ ấy. Còn cái diện tích về trồng ngô ở đây là cũng tương đối là lớn. Ở đây là rất là nhiều đồi đất cho nên là thuận tiện cho cái công việc là trồng ngô và trồng sắn. Tôi cũng đã đi tham khảo thực tế thì ở khu vực này những cái quán ăn Việt đấy là cũng chưa được phát triển, với lại một số những cái ngành nghề như sửa chữa điện thoại ấy là chưa được sửa chữa là cơ bản. Nên cái khu vực này là mở ra về những cái lĩnh vực đấy là làm cũng rất là tốt rồi. Các khu vực nhà cao tầng này là các anh em ở Việt Nam sang làm thợ xây bên này ấy, cũng có mấy cái tốp thợ họ đứng ra họ nhận các công trình. Bây giờ là 12 giờ kém 10 cho nên là đường phố là nó vắng người thôi các bạn ạ. Còn buổi sáng với lại buổi chiều là phố này cũng rất là đông đúc. Khu vực này là trung tâm thương mại đấy, buôn bán chợ búa là ở khu vực này. Thị trấn này là cũng có mấy doanh nghiệp ở bên Việt Nam sang họ mở bên này, là họ làm về lĩnh vực là thu mua nông sản này. Và cũng có doanh nghiệp đây là họ mở ra xưởng để họ
thu mua những loại gỗ mà dân đây họ trồng ấy, họ sơ chế đi và họ nhập về nước. Cái giá thuê nhà và thuê đất ở bên này thì nó cũng còn rất là rẻ thôi. Cái địa hình của thị trấn này thì cũng không được đẹp. Đây các bạn xem này, ở bên phải ấy, là dòng sông Lâm U, có cái dãy nhà này không thể lùi được nữa. Ở bên trái thì là dãy đồi rồi, mà nó chỉ có thuận tiện là nó nằm ở trên quốc lộ chạy từ ở cửa khẩu Tây Trang ấy để lên thị xã Phong Sa Lì thôi. Từ thị trấn này lên Phong Sa Lì thì cũng còn hơn 200 km nữa. Đây là cơ sở họ thu mua nông sản, nhưng mà cái tháng này là cũng là tháng cuối vụ rồi, cho nên cái lượng nông sản của người dân bán đi bây giờ cũng gần hết rồi. Ở thị trấn này có một cái tiện nữa là có những cái tuyến xe chạy đi Luông Pha Bang này, rồi Urom Say, Luông Nậm Thà, và chạy lên Phong Sa Lì và chạy về Điện Biên, là ngày nào cũng có đến hàng chục chuyến xe như thế, cho nên là rất là thuận tiện cho cái việc thông thương đi lại và buôn bán. Và tiếp theo đó là thị trấn Mường Khoa. Thị trấn Mường Khoa này thì cũng vẫn là thuộc của tỉnh Phong Sa Lì, thì nó giáp ngay thị trấn Mường Mẩy này, bắt đầu đến địa phận Mường Khoa đây. Thì về cái địa hình với lại khí hậu của hai thị trấn này ấy, thì tương đương là giống nhau. Về cái diện tích và cái chiều dài với xây dựng cơ bản đấy thì ở bên thị trấn Mường Khoa thì có phần hơn về thị trấn Mường Mẩy. Ở thị trấn này ấy, là họ còn có những cái nguồn cây dược liệu nữa. Dân họ đi thu hái từ trên rừng về để họ bán cho những cái cơ sở để họ thu mua. Và cái lượng gỗ tếch ở cái huyện này thì nó cũng nhiều hơn ở ngoài huyện Mường Mẩy. Ở phía khu đằng sau dãy núi kia đấy, là trong đấy là có những cái địa hình bằng lắm. Dân họ cũng làm trang trại ở đấy, cũng mỗi nhà có khoảng 3-4 hecta, 5 hecta, trong đấy họ chăn nuôi, với là họ trồng trọt ở trong đấy. Về kiến thiết cơ bản đấy là ở thị trấn này là có phần trội hơn ở ngoài Mường Mẩy. Các mặt hàng ở đây như xe máy thì họ cũng rất là thích những cái hãng xe Honda của Việt Nam. Thị trấn này là cũng có vài cái chỗ đại lý xe máy Honda này. Thị trấn Mường Khoa này là hơn thị trấn Mường Mẩy và thị trấn Mường Khăm ấy, nó có cái bến du thuyền, cho nên là khách du lịch nước ngoài là thường xuyên là đến đây là tham quan. Dòng sông Lâm U ở Mường Khoa này là người dân cũng đánh bắt cái tôm cá cũng được rất là nhiều, cũng tăng thêm những cái nguồn thu nhập của họ. Và đây là con đường này xuống bến du thuyền này, hai bên đường này toàn nhà nghỉ, khách sạn. Khách du lịch của nước ngoài là họ cũng thường xuyên là đến đây là đi tham quan cảnh sông nước. Với lại vào những cái ngày Tết Bun Pi Mây ấy, là khu này là họ đua thuyền ở đây. Khu vực Lầm Lọi mà lùi lên phía những cái dãy núi mà nó còn những cái rừng nguyên sinh ấy, người dân đây này họ vẫn đi họ tìm kiếm những cái dược liệu tự nhiên ở trên rừng về họ bán, là cũng tăng được những cái phần thu nhập. Tuy rằng về địa lý thì khu vực này là cũng chưa được là đẹp, nhưng mà phát triển kinh tế cũng rất là tốt rồi. Về trồng rừng thì họ trồng rất là quy mô, dưới trồng những cây gì và trên trồng những cây gì là họ cũng khoanh vùng ra rõ ràng đấy. Và tiếp theo là ta đến thị trấn Mường Ét. Thị trấn Mường Ét này là thuộc tỉnh Hủa Phăn. Thị trấn này là cách cửa khẩu Trường Khương ấy là 11 km. Thị trấn này là nằm cạnh sông Mã. Thị trấn này có cái khí hậu là từ tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6 là trời là rất là nóng. Cho nên là khu vực này họ trồng những cây xoài và cây nhãn là nó rất là thích hợp. Dân ở đây là họ cũng phát triển cũng nhiều ngô và cây sắn.
cái khu diện tích lúa nước ấy, thì ở vùng ven sông thì họ cũng rất là nhiều ruộng. Khu này là thông thương với này bên huyện Sông Mã, nên là những cái đồ bán hàng ở đây là cũng tương đương giống như kiểu ở bên khu vực Trường Khương Sông Mã. Người dân ở đây là họ có những cái sản phẩm về nông sản là cũng rất là dễ bán, cũng rất là nhiều doanh nghiệp sang bên này là đặt hàng để mua như ngô, thóc, lúa và các vật nuôi là cũng rất là dễ bán thôi. Và tiếp theo là tới đến thị trấn Siêng Khọ, cũng là thuộc tỉnh Hủa Phăn. Thị trấn thì lại nằm ở giữa thị trấn Suốt Pâu và thị trấn Mường Ét, cho nên khí hậu và cây cối, cây trồng vật nuôi là cũng giống luôn cả hai thị trấn này luôn. Và đây là chợ của thị trấn Suốt Pâu. Thị trấn Suốt Pâu này là đi cửa khẩu Mộc Châu sang, nó khoảng độ gần 40 km thì đấy. Các thị trấn ở ven sông này thì đa số là có những cái khí hậu là về mùa tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6 là nó rất là nóng. Và cũng vùng ven sông ấy, thì nó lại hợp với những cái cây trồng như cây nhãn, cây xoài. Và những cái cây nông nghiệp thì họ trồng về ngô với trồng đậu, trồng sắn là rất là nhiều. Mấy cái thị trấn đây là giáp ở huyện Mộc Châu này, giáp huyện Mai Sơn này, giáp huyện Yên Châu này và giáp huyện Sông Mã này, thì nó thuận tiện về cái đường đi, cho nên là về kinh tế thông thương là buôn bán là cũng rất là dễ dàng thôi. Đi lại là những người ta sang bên này người ta bán hàng hoặc là người ta mua hàng thì cũng sáng đi là tối về đấy. Cho nên những cái giá cả chênh lệch giữa ở bên ba thị trấn này ấy, thì cũng nó chênh lệch không được cao lắm. Các ngành nghề thủ công sửa chữa thì sẵn sàng là có việc gì là gọi các thợ ở bên Việt Nam sang, là họ cũng chỉ sang trong ngày được, rất là thuận tiện. Đấy, nguyên dọc cái con đường này là đi thị trấn Siêng Khọ này là đi lên thị trấn Sốp Pâu ấy, để đi lên trên cửa khẩu Ba Kháng sang Mộc Châu. Đây là trung tâm thị trấn Siêng Khọ đấy. Bên này các bạn ở bên Yên Châu sang đây là đặt các cơ sở để thu mua nông sản là cũng rất là nhiều. Và khu vực này thì nhãn xoài nó phát triển như thế, cho nên là người ở bên sông Mã sang họ có những cái chuyên môn của họ, họ sang họ thầu vườn này, hoặc là họ mua bán, họ hỗ trợ kỹ thuật dân bên đây là rất là tốt. Ba huyện Mường Ét này, huyện Siêng Khọ với huyện Suốt Pâu này là cái khí hậu là cái mùa hè nó nóng, cho nên là cây cà phê là phát triển rất là kém. Cũng đã trồng thí điểm một số rồi nhưng mà lên kém lắm. Mà chủ yếu nó là cái đất đen. Đất đen thì nó chỉ phù hợp với này những cái sắn cây ngô thôi. Ở Lào thì họ 66% là dân số là đi theo đạo Phật. Mà phong tục ở bên Lào này là những cái nam thanh niên mà trưởng thành khi chuẩn bị lấy vợ thì phải có một cái khóa tu ngắn nhất đấy là 1 tuần, không có là phải tu 1 tháng. Và cũng có bạn đấy là vào tu cảm thấy nó thoải mái hơn, là về nhà lấy vợ thì là ở đấy luôn, tu luôn. Đó, các bạn xem các thị trấn ấy bây giờ là bắt đầu là người ta đang phát triển, cho nên các bạn có thể có những cái ý tưởng gì để sang kinh doanh, làm các công việc gì kiếm ra những cái đồng tiền gọi là hợp pháp chân chính ấy, thì cũng nên cứ có cái tư duy để sang để làm việc ở bên Lào này, vừa là giúp nước bạn Lào và chúng ta cũng là làm được cái kinh tế của chúng ta. Video này tôi cũng xin tạm dừng tại đây, và các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video về sau ở trên đất nước Lào. Và cũng chuẩn bị bước sang năm mới, tôi chúc tất cả các bạn sang năm mới luôn luôn mạnh khỏe và gặp nhiều điều may mắn, gia đình hạnh phúc yên vui.
và sẽ tọa nguyện được các ước mơ của mình. Xin chào tạm biệt.